Tiếp tục ở đây là mình có một cái thanh dây ball screw quay trục vít me. Cái thanh này thì là đường kính là đây, mọi người xem này, đường kính của cái này là 10 phi 15 bước 10 đó, hai gối đây, BKBF đầy đủ đó. Thì cái này mình sẽ đo kích thước cho nó là kích thước của nó, tổng chiều dài là 380 này, 380 mm là từ đầu cái trục này đến phần cuối cái trục 380 mm. Thì hành trình của nó mình sẽ 50, hành trình của nó tầm 250 mm nhé. Hành trình của cái cây trục vít me này là 250 mm đó. Thì anh em nào cần thì mình sẽ để cái này, mình sẽ để với giá là 300.000, nói rõ luôn. Anh em nào thấy phù hợp thì nhích 300k đó. Đây là đầu cốt trục là phi, để mình xem nào. Phi 10 nhé, đầu cốt trục phi 10, sẽ dùng khớp nối phi 10 cho cái này đó. Cái này sẽ có giá là 300k. Tiếp theo thì mình sẽ có đây một cái con này là làm trục Z cũng rất là ok này. Trục này là trục phi 8 này. Nói chung là nó ở trong túi bóng, mình không tiện mình tháo ra, hàng rất còn mới luôn, mình bảo quản rất là cẩn thận, đẹp thì khỏi phải chê rồi. Đây là cái xem nào, cái mã của nó, mình sẽ tháo cái này ra, cái này nó dễ tháo thì mình sẽ tháo ra đó. (1405) trục phi 14 bước 5. Cái này sẽ hành trình của nó sẽ là tổng là 140 này. 140 là hành trình của nó tầm khoảng 10 11 12 mm nhé. Đây mọi người nhìn thì có thể tự tính này. Cái đai ốc bi của nó là 45 mm. Tổng cái hành trình này là 140 thì nó tầm 90 mm. Hành trình là thoải mái 90 mm. Cái này giá của nó là 200k. Nhanh và đơn giản cho anh em nào đam mê đó. 200k cái này. Mình sẽ bọc lại nó cẩn thận, đẹp thì khỏi phải chê rồi. Độ chính xác thì mình nghĩ cũng rất là ok, hàng toàn hàng mới thôi. Đấy, đây là cái thanh này. Ở đây còn một thanh nữa, sẽ tháo ra. Cái này thì hành trình nó hơi ngắn một chút. Đây. Cái này sẽ là hơi bị quáng nhỉ, quay hơi quáng, nhưng mà nó sẽ ghi là đây. Đây mọi người thấy đây, 1404 có nghĩa là bước phi 14 mà bước 04 THK, hàng có made in Japan. Cây này là đây, đầu cốt trục của nó là phi 8 nhá. BKBF mà này thiếu một cái gối BKBF đằng sau, BF10. Và hành trình của cái này thì hành trình ngắn lắm. Hành trình của cái này thì nó là, mình sẽ đo cho mọi người xem, hành trình nó tầm khoảng 40 mm thôi. Hành trình của nó là 40 mm thôi nhá. Cây này sẽ là 150k đó. Anh em nào giá luôn 150k cây này, quá đẹp. Bây giờ mình sẽ bọc lại.
nó thiếu hai cái gối, hai cái này thì nó thiếu. Tất cả cái này là sử dụng gối BK VF10 nhé. Nó đang thiếu hai cái này, thiếu hai cái gối BF10. Cái này có bi nhưng cái này không có bi. Đó. Tiếp theo là một cái cây đây, một cái cây mà nó có hai cái bước nó ngược nhau. Như mọi người xem thấy trong video đây, mình sẽ quay cái trục này. Và mọi người thấy nó đi, nó sẽ tịnh tiến vào nhau này. Nó tịnh tiến ra này. Đó, và hai đầu này đều có trục này. Sử dụng gối BK VF10. Đó. Phía đầu này là có gen. Gối BK sẽ nắp vào phía đằng là có gen này. Và đây là cái thông số của nó này, mình sẽ quay cho mọi người xem. Đây, TBI Motion 1702204468. Và mình quay nó đang có vấn đề một chút về cái ánh sáng nên là nó nhìn rất là mờ. Mọi người xem thông cảm nhé. Đó. Cây này thì sẽ dài là mình sẽ đo này. Tổng chiều dài của nó là 280. Thì cái phần có gen của nó chỉ tầm khoảng 290 thôi. Đó. Thì cây này sẽ có giá là 100k cho cây này. Luôn trong video. Bạn nào mà dùng được cái nào thì có thể inbox cho mình. Đó là cái video về cái này. À đây, còn quên với mọi người, đây là một cái gối BK VF12 nhé. Giá của cái này, của cái cặp này là 150k. Cũ thôi. BK VF đầy đủ, mình vệ sinh rồi nhưng mình bỏ trong túi bóng này. Đầy đủ bi, đầy đủ hai cái vòng bi ở đây. Giá 150k. Vệ sinh. Thì ok. Đó thì là xong cái video này. Thì cảm ơn mọi người đã theo dõi cái video này của mình.